cả hai đều đẹp. Cái gà mái nhiều quá nhỉ? Gà mái. Tao muốn lấy gà mái nhiều để nó làm để trứng ấy. Gà này nuôi 2 tháng nó đẻ rồi đấy. Vâng. Anh trưởng thành hết rồi. Nó chạy cháu là cái đường đi nó hơi khó vậy. Hơi xa. Xa quá, không có. Khó đi quá. Vâng. Xe máy không sang lên đây được. Nói trước kìa. Vâng, đừng hẹn. Đấy, để đây đi. Đây là khá là nhiều gà này. Của cháu bao tiền này cô nhỉ? Cái tiền của cháu ấy? Cháu là 2,5 triệu. Cá lồng. Cô để cháu 2 cái lồng này nhé. Cháu dùng thì không khó. Gà mai chiếu là gà mái nhiều cô nhỉ? Gà mái đẹp lắm. Vâng. Cháu mà muốn mua gà mái nhiều để trứng ấy. Gà trống nhiều thì cũng không tốt lắm. Có 2 con trống thôi. Vâng. Thế một tiền đó cô nhé. 2,5 triệu hả cô? 2,5 triệu. Cô bán cháu 2 cái lồng này nhá. Cô bán. Vâng, để cháu còn không có cái đựng nữa. Lại uống nước đã cô. Cô xin nhá, cô cảm ơn thôi nhá. Cô đi còn có việc gì cô bán cho nhà khác nữa. Cháu cảm ơn cô nhá. Cô cứ để đấy xong rồi cháu bắt trâu ở trong chuồng cũng được. Cô bận thì cô cứ về trước. Xin cô cảm ơn cháu nhá. Vâng. Cô còn đi bán cho nhà khác nữa. Vâng, vâng. Gà đẹp đấy cô ạ. Vâng, cháu xin nhá. Vâng. Gà mái đẹp hơn gà trước. Đó là gà mái nữa. Trời ơi nhá. Chuồng mới nhá. Chuồng lớn nhá. Đấy. Mình có nhiều gà quá Trúc Lam ạ. Nhiều gà quá nhỉ. Cố gắng chăm sóc nó nhé. Có nhiều gà rồi. Sao thế nhỉ? Cháu xuống giường nằm nhé. Chú làm nhé. Chú làm chuồng gà nhé.
đấy con đó. Ok. Đấy đúng rồi, thì mình lớn nhé, nhiều cái mau lớn nhé. Cố lên nhé. Chú Lam ơi, chú Lam chơi đấy nhá, chơi ngoan nhá, chú làm việc nhá.
Ôi nhiều trẻ con quá. Ôi nhiều ghê. Bên cả em sữa nữa. Đừng mua phải có 5.000 để mua được. Đúng rồi. Đúng không là 5.000. 5.000. Đấy, 5.000 để mua được đâu. Ai lấy cháu ít lợn rồi bác? Chắc khoảng 35. Ở đây, mua đi pin nào. Vâng. Gọi Đây này. Mấy mười đấy là anh chiêu. Chào chị đâu? Chị về chị bảo mẹ chị mời nhá. Vâng. Có, chị ăn với. Tao một sinh nhật rồi. Anh chiêu. Một cái này là bao nhiêu? Một cái này lấy một cái. em lên điệu rồi à? Đây ba. Alo. Kéo lên. Quần nó tốn thế. Cà chua nhỉ? Có. Không có nhiều không? Rồi, ok. 7-8 như thế này. 1 cân á. Cháu lấy nhiều thì chắc lấy 15 thôi. Lấy bao nhiêu ấy. Một cô vẫn bán lẻ 16 mà. Nhá. 7-8 này. Ok nhá. Ôi, bây rồi. Chú Lam ơi. Chú Lam máy bỏng ơi. Ăn đi con. Cùng. Có người ăn là không lớn đâu nghe chưa? Ăn tài vào. Không gạt ra thôi. Chú Long ơi măm măm nhá. Để chú nấu đồ ăn nhá.
Rồi. Dạo này ngoan nha. À, cười cái gì mà cười? Hỏi lời ăn lắm nha, Trúc Lam nhá. Dạo này không ăn ti phải không? Ăn ít phải không? Ăn kém thế. Lời ăn ti bình à? À, hiền lắm nhỉ. Nào phải chơi nhé. Chú Lam mong mời chú nhá. Ngoan nhá. Ê, ngủ hơi nhờ lắm nhỉ? Trúc Lam nhỉ? Trường quá rồi nhỉ? Ngủ thôi. Hôm nay chú mệt quá. Mà cháu có mệt không? Đi làm với chú cả buổi nhỉ? Cả ngày nhỉ? Mệt lắm chứ nhỉ? Trường lắm rồi. Ăn nhiều cho nhìn lớn nhá. Mấy hôm nay cháu lười ăn lắm đấy. Được chưa? Đừng cười nè. Ngốc. Chúc Lam bé bảo ngốc. Chúc Lam bé bảo ngốc. Chúc Lam bé bảo ngốc. Bé bảo ngốc. Chúc Lam bé bảo ngốc. Chúc Lam bé bảo ngốc. Hôm nay làm việc mệt rồi, mình ngủ thôi.